Mèo mập Neko dọn dòng suối nhỏ, gieo mầm xanh lành. Thông điệp: chăm sóc môi trường là yêu tương lai. Trang phục: áo thun xanh lá cây, có hình cây non. Mèo thấy chai nhựa vứt bên dòng suối. Mèo nhặt lên, bỏ vào túi rác. Nhìn xung quanh, đầy rác khác. Mèo gọi thêm vài bạn đến dọn cùng. Cảnh suối sạch, cây xanh hai bên. Tấm bảng: góc xanh Neko, xin giữ sạch nhé.